Khi nói đến sinh vật phát sáng, mọi người liên tưởng đến gì nhỉ? Mình thì nghĩ ngay đến đom đóm. Đom đóm trong tiếng Nhật được gọi là Hotaru. Lần này mình sẽ thử chụp ảnh Hotaru quanh khu vực Kanto. Chụp Hotaru rất là khó, đòi hỏi kỹ thuật và trang thiết bị chuyên dụng. Thật khó khăn để mang tất cả các thiết bị vào khu rừng tối đen như mực. Nhưng đó là một trải nghiệm tuyệt vời. Trên đường đi, mình cũng ghé qua những địa điểm lần đầu tiên đặt chân đến và thử thách với các hoạt động mà mình luôn mong muốn thực hiện bấy lâu. Vì là trải nghiệm lần đầu nên cũng gặp một số khó khăn, nhưng mình đã học hỏi được rất nhiều điều. Hãy theo dõi đến cuối để xem những bức ảnh được chụp như thế nào nhé. Hotaru sống ở khắp nơi trên thế giới, nhưng do có rất ít sinh vật trên cạn khác phát ra ánh sáng, nên chúng cũng được xem là sinh vật khá hiếm hoi. Nhân tiện, có vẻ như hầu hết các sinh vật phát ra ánh sáng đều sống ở đại dương. Khoảng 80% loài có thể phát sáng dường như đều là sinh vật biển. Đương nhiên là có cả sứa và cá biển sâu. Có rất nhiều loài sinh vật phát sáng ở biển nhỉ? Ở Nhật Bản, Hotaru có thể được nhìn thấy từ cuối tháng 5 cho đến giữa tháng 8. Nghe nói ở Nhật có khoảng 50 loại đom đóm, nhưng chỉ có 14 loại có khả năng phát sáng. Trong số đó có 2 loại nổi tiếng, đó là Genji Botaru và Heike Botaru. Có nhiều giả thuyết về nguồn gốc ban đầu của Hotaru. Tuy nhiên, Genji và Heike là hai thế lực samurai đã tồn tại vào cuối thế kỷ 12. Gia tộc Minamoto hay còn được gọi là Genji và gia tộc Taira còn được gọi là Heike. Cuối cùng, gia tộc Genji giành chiến thắng, nhưng sự cạnh tranh gay gắt vẫn tiếp diễn, nên Genji và Heike thường được đi đôi với nhau. Genji Botaru phát ra ánh sáng tương đối mạnh liên tục trong vài giây, trong khi Heike Botaru phát sáng theo nhịp nhấp nháy ngắn. Nhân tiện, ở các siêu thị Nhật Bản có bán loại bánh có tên là Genji Pie và Heike Pie. Genji Pie được bán từ năm 1965, trong khi Heike Pie thì từ năm 2012 mới có mặt trên thị trường. Với người Nhật, việc có Genji mà không có Heike thì sẽ hơi thiếu đấy. Các bạn đã hiểu về tên các loại Hotaru ở Nhật Bản và câu chuyện về Genji và Heike chưa? Bây giờ, chúng ta hãy cùng nhau đi chụp những chú Hotaru ngoài đời thực nhé! Đầu tiên, chúng mình hướng đến miền Trung tỉnh Saitama. Khu vực này tuy có nhiều đồng ruộng và ít người sinh sống, nhưng đây là nơi hội tụ giữa cuộc sống con người với núi non và môi trường thiên nhiên, là một nơi rất đẹp. Khu vực như thế được gọi là Satoyama. Sato có nghĩa là khu vực nơi người dân sinh sống, mang hình ảnh của một ngôi làng. Sato nằm trong chữ Furusato. Yama có nghĩa là núi hoặc đồi. Satoyama là từ thường được nhắc đến khi nói về chủ đề môi trường tự nhiên. Hãy ghi nhớ nhé! Mình đã đến Kamigarako của tỉnh Saitama, và hôm nay thì nhiệt độ rất là cao nên không biết có thể thấy được đom đóm không. Mình đi thử nhé! Đầu tiên mang thiết bị và tiến vào trong rừng. Nơi này không nổi tiếng lắm và hầu như không có ai ở đó. Khu rừng tối om, hơi đáng sợ một chút, nhưng mình sẽ cố gắng hết sức để được ngắm nhìn những con Hotaru xinh đẹp. Dưới chân rất tối nên phải cẩn thận kẻo bị ngã. Dọc đường thì có các biển báo. Có vẻ như hầu hết những con Hotaru có thể nhìn thấy ở đây là Heike Botaru. Dừng chân máy trong bóng tối và chuẩn bị máy ảnh. Chân máy, tiếng Nhật gọi là Sankyaku. Phải cẩn thận để không sai sót hay làm rơi máy ảnh vào ống kính. Và mình đã đợi khoảng 1 giờ. À, thấy rồi! Nó đang nhấp nháy. Có lẽ là Heike Botaru. Dường như có hơn 10 con. Các bức ảnh được chụp bằng phương pháp gọi là phơi sáng lâu. Khi chụp, cố gắng không làm rung chuyển máy ảnh. Trời tối đen và không thể dùng đèn nên khó mà lấy nét. Không thể lấy nét tự động mà phải sử dụng chế độ lấy nét bằng tay. Tiếng Nhật gọi là Manual Focus. Và đây là bức ảnh đã được chụp. Đã có thể chụp được khá nhiều Hotaru, nhưng bức ảnh này được chụp bằng phương pháp phơi sáng lâu. Tiếng Nhật gọi là Chojikan Roshitsu. Dù phía trước tối om, bạn có thể giảm tốc độ màn trập để thu được ánh sáng trong thời gian dài.
Vì vậy, cần đặt máy ảnh lên chân máy để không bị mờ. Phơi sáng lâu là một kỹ thuật cần thiết khi chụp ảnh đêm. Nó thường được sử dụng khi chụp ảnh thành phố vào ban đêm hoặc bầu trời sao. Thật ấn tượng, đây là lần đầu tiên chụp Hotaru. Chụp ảnh như thế này trong rừng vào ban đêm cũng rất mới mẻ. Tiếp theo chúng mình đến bán đảo Boso ở tỉnh Chiba. Lần này sẽ đi qua đường cao tốc Tokyo Bay Aqua Line và lái xe qua một đường hầm. Ở giữa tuyến Tokyo Bay Aqua Line có một khu dịch vụ tên là Umi Hotaru. Nơi đây giống như một con tàu lên đên trên biển. Tại Umi Hotaru có nhiều cửa hàng, quán cà phê và nhà hàng. Lần đầu tiên đến đây, mình rất ấn tượng trước khung cảnh tuyệt đẹp có thể nhìn ra toàn cảnh vịnh Tokyo. Mình hy vọng các bạn cũng có cơ hội lái xe đến Umi Hotaru sau khi có bằng lái xe ở Nhật. Nhân tiện đây, Umi Hotaru mang ý nghĩa là một loài sinh vật huyền ảo có khả năng phát sáng giống như Hotaru ở dưới biển. Đã đến bán đảo Boso rồi. Bây giờ trời vẫn còn sáng nên chưa thể nào thấy được đom đóm. Và để chờ đến khoảng thời gian đó thì mình sẽ cùng nhau chèo thuyền và câu cá. Mình muốn thử câu cá từ lâu rồi. Trước tiên mang theo dụng cụ và lên thuyền. Bởi vì rất dễ trơn trượt ở mép sông nên hãy cẩn thận nhé. Khi lên thuyền, hãy từ từ hạ thấp trọng tâm. Đừng vội, ngay cả khi bạn đã quen với nó. Hãy nhớ mặc áo phao nhé. Thỉnh thoảng, chúng mình cũng tham gia nhặt rác bằng sắt, nên lần này sẽ dùng luôn những bộ đồ thường mặc. Chiếc thuyền đang sử dụng là loại chạy bằng động cơ điện. Loại động cơ này trong tiếng Nhật được gọi là Ereki Motor. Đặc biệt, khi sử dụng động cơ điện có công suất 2 mã lực ở Nhật Bản thì không cần phải có giấy phép. Tuy nhiên, nếu sử dụng liên tục thì động cơ có thể bị nóng và hỏng, nên dừng lại khoảng 10 phút một lần để động cơ được nghỉ ngơi. Cảm giác thật là tuyệt khi chèo thuyền giữa thiên nhiên. Lần đầu tiên mình mới biết có một nơi như thế này ở tỉnh Chiba. Ngay lúc đó, thật lòng mình cũng không còn quan tâm đến việc câu cá nữa. Cần câu trong tiếng Nhật được gọi là sao hoặc tsurizao, hay còn được gọi là rớt đồ như trong tiếng Anh. Đây là cuộn dây câu. Trong tiếng Nhật, nó được gọi là riru giống như trong tiếng Anh. Và đây là mồi giã. Trong tiếng Nhật, nó được gọi là rua. Chúng khá là dễ thương, trông giống như là những chiếc móc khóa phải không nào? Có rất nhiều loại mồi khác nhau, tùy theo tình huống mà chúng ta sử dụng. Hành động ném mồi câu trong tiếng Nhật được gọi là casting được. Vì mình là người mới bắt đầu nên trước tiên chỉ tập trung quăng mồi thôi. Cũng khá là khó khăn vì đây là lần đầu tiên mình sử dụng những dụng cụ câu cá. Nhưng dần dần cũng đã hiểu được cách làm. Mặc dù việc quăng mồi câu đến nơi mình muốn cũng còn là khó, nhưng mình cũng rất vui vì lần đầu tiên được trải nghiệm câu cá như thế này. Thật đáng tiếc, hôm nay mình chưa câu được con cá nào, nhưng đây là lần đầu tiên mình tham gia câu cá trên thuyền nên rất là vui. Và mình nhất định sẽ luyện tập thật nhiều để tiếp tục câu ở lần sau. Tiếp theo đây thì mình sẽ đi xem đom đóm nhé. Chúng mình đã đến Shimizu Keiryu Hiroba. Ở đây có hang động Kameiwa nổi tiếng với hình dạng hình trái tim. Theo thông tin từ các bài đăng trên Instagram, vào khoảng năm 2015, nơi này đã trở thành điểm thu hút khách du lịch từ khắp nơi trên thế giới. Hotaru xuất hiện ở những nơi gần nước. Điều này có nghĩa là phải mang thiết bị nặng nề đến đó thôi. Thế nhưng, đi trên con đường xanh thẳm như thế này cũng rất dễ chịu. Dù không phải là công viên rộng lớn, nhưng mình nghĩ đây là một nơi tuyệt vời. Chắc chắn những chiếc lá phong nơi đây sẽ tạo nên khung cảnh tuyệt đẹp khi mùa thu đến. Trên đoạn đường đi, có một cái chuông được gọi là hạnh phúc. Đương nhiên là mình sẽ rung chuông thôi. Hotaru ga miemasu you ni. Và đây là hang động Kameiwa. Nơi đây là địa điểm chụp ảnh rất nổi tiếng, mang những sắc thái khác nhau tùy theo mùa, thời gian và thời tiết.
Hình như nơi đây cũng được đăng trên một số tạp chí như National Geographic. Gần đó có một lối đi bằng gỗ. Đây là nơi có thể nhìn thấy Hotaru. Dòng nước trong xanh đang chảy và bầu không khí nơi đây hẳn là một không gian lý tưởng để Hotaru xuất hiện. Mình nhanh chóng chuẩn bị dụng cụ ngay. Dù có quen chụp cảnh đêm đi chăng nữa thì cũng phải cẩn thận. Vì không thể sử dụng nguồn đèn nên phải chuẩn bị các thiết bị và chú ý xung quanh để không bị thất lạc bất cứ thứ gì. Và mình đã đợi khoảng 2 tiếng. Hotaru kia, nó đang nhấp nháy, chắc đó là Heike Botaru nhỉ? Mình đã có thể nhìn thấy một vài con Hotaru ở đây. Hình như ở đây chỉ có thể nhìn thấy Heike Botaru. Ánh sáng nhấp nháy của Hotaru được ghi lại trong ảnh. Mặc dù không nhìn thấy nhiều Hotaru, nhưng mình có một cảm giác, một trải nghiệm tuyệt vời ở Chiba. Ở Chiba, do không nhìn thấy nhiều Hotaru như mong đợi, nên chúng mình quay trở lại Saitama và đi đến công viên Kitamoto Shizen Kansatsu Koen. Cách trung tâm Tokyo khoảng 1 giờ lái xe, chúng ta sẽ đến một địa điểm rất thú vị, được bao bọc bởi thiên nhiên xung quanh rất là tươi mát. Tại công viên Kitamoto Shizen Kansatsu Koen, bạn có thể quan sát nhiều loại động thực vật đa dạng. Công viên này được mở cửa vào năm 1992 nhằm tạo ra một nơi để mọi người có thể tiếp xúc với thiên nhiên. Nơi đây thường xuyên tổ chức các sự kiện theo mùa và các tour tham quan để tạo cơ hội cho trẻ em khám phá và hứng thú với thiên nhiên. Tuy nhiên, có một số loài động thực vật nguy hiểm nên hãy cẩn thận khi đi nhé. Bên trong công viên có đặt những bản hướng dẫn rất hữu ích. Lần này mình sẽ sử dụng điều khiển từ xa để chụp ảnh phơi sáng. Trong trường hợp phơi sáng lâu, hầu hết các máy ảnh thông thường đều chỉ cho phép mở màn trập trong khoảng 30 giây để phơi sáng. Nếu muốn chụp với màn trập mở trong thời gian dài hơn, sẽ cần sử dụng đến điều khiển từ xa như thế này. Bằng cách này, thời gian phơi sáng là không giới hạn và bạn có thể chụp được những bức ảnh bầu trời đầy sao. Và bây giờ trời đang tối dần. Khoảng 30 phút sau khi mặt trời lặn, Hotaru bắt đầu xuất hiện. Chúng dường như đang bay quanh dòng nước chảy dưới con đường gỗ. Mặc dù chỉ là những đốm sáng nhỏ nhoi, nhưng có vẻ có khá nhiều Hotaru ở đây. Những con Hotaru đang nhấp nháy. Đây là điểm đặc trưng của Heike Botaru. Heike hay gia tộc Taira đã thua trận trong lịch sử, nhưng có thể nó đã chiến thắng về số lượng. Trong ảnh thì nó sẽ giống như vậy. Vì là một công viên tương đối rộng nên việc xác định hướng máy ảnh vào đâu cũng thật khó khăn. Và vì đường đi hẹp nên cần phải cẩn thận khi đặt chân máy để không làm phiền người khác trong bóng tối. Không có nhiều Hotaru ở cùng một vị trí, nhưng trong toàn bộ công viên thì có khoảng 200 cho đến 400 con. Các bạn cảm thấy thế nào? Đây là lần đầu tiên mình thử thách với thể loại ảnh này. Mình rất vui vì đã có thể chụp được những bức ảnh Hotaru huyền ảo và kỳ diệu. Chụp ảnh vào ban đêm tuy gặp nhiều khó khăn, nhưng mình vẫn muốn thử thách thêm một lần nữa. Tóm lại, Hotaru là sinh vật rất nhạy cảm. Người dân địa phương đang nỗ lực rất nhiều để bảo vệ Hotaru. Nếu bạn có đi xem Hotaru, hãy nhớ tuân thủ các quy định của địa phương để bảo vệ tự nhiên nhé. Ngoài ra, Hotaru không thích ánh sáng mạnh như là đèn pin. Khi con người dùng vật phát ra ánh sáng mạnh, Hotaru ngừng hoạt động. Hotaru chỉ có thể sống trong một khoảng thời gian ngắn sau khi trưởng thành. Nhưng nếu chúng không thể hoạt động trong thời gian đó do ánh sáng của con người, chúng sẽ không đẻ trứng và số lượng Hotaru ở khu vực đó sẽ giảm đi. Nếu mọi người có sử dụng ánh sáng nhân tạo, hãy cố gắng giảm thiểu nó càng nhiều càng tốt nhé. Và bây giờ, hẹn gặp lại trong những thử thách chụp ảnh mới nhé. Cảm ơn mọi người đã xem.